không còn khóc to như những ngày đầu nữa. Tôi cũng chẳng còn gào lên để hỏi Chúa tại sao. Chỉ có một sự mệt mỏi lan ra trong lồng ngực, như thể cả tâm hồn tôi đã chạm đến mức không còn kháng cự. Và lạ thay, chính khi tôi không còn đòi hỏi điều gì, tôi lại cảm nhận được điều thiêng liêng nhất. Chào mừng bạn quay trở lại với kênh Động lực nội tại. Đây là ngày thứ 3 trong hành trình tôi đã mất hết, và đây là lúc Chúa khiến tôi bật khóc. Nếu bạn đã từng cảm thấy như Chúa im lặng, như thể bạn đã bị bỏ lại, thì video này là dành cho bạn. Vì tôi cũng từng ở đó, và tôi đã không rời đi nhờ một điều rất nhỏ mà tôi muốn kể cho bạn nghe. Ngài không trả lời, nhưng tôi không còn một mình. Tôi nhớ một buổi sáng, tôi ngồi đó nhìn ra cửa sổ. Không có ánh sáng đặc biệt nào, không có giọng nói từ thiên đàng. Chỉ là tôi biết mình vẫn còn sống. Và trong khoảnh khắc đó, tôi cảm thấy có ai đó đang ngồi cạnh mình, không chạm vào tôi, không thúc đẩy tôi phải đứng dậy. Chỉ ngồi đó như một người hiểu rõ cơn đau trong lòng tôi. Và đó là lần đầu tiên trong suốt chuỗi ngày đen tối, tôi không thấy sợ sự im lặng. Tôi không còn phải hét lên, Chúa ơi, Ngài đâu rồi? Vì chính sự yên tĩnh ấy lại chứa đầy một thứ năng lượng rất dịu dàng. Một sự hiện diện không cần phải chứng minh mình có thật. Và câu kinh thánh của Ê-sai đã trở lại với tôi như một lời thì thầm. Khi con đi qua nước, ta sẽ ở cùng. Khi con vượt sông, nước sẽ không nhấn chìm con. Khi con bước qua lửa, sẽ không bị thiêu đốt. Ngọn lửa sẽ không thiêu con. Tôi nhận ra Chúa không cần phải nói gì cả, vì Ngài đã ở đó trong lòng sông, giữa ngọn lửa, bên sự lặng im. Tôi đã đi qua mà không bị nhấn chìm. Và nếu bạn đang trong những ngày tối nhất, đừng vội tìm câu trả lời. Hãy ngồi yên như tôi đã từng. Ngồi yên để trái tim bạn có thể cảm nhận điều mà lý trí không thể lý giải. Có thể bạn sẽ không nghe thấy tiếng Ngài, nhưng bạn sẽ biết rằng Ngài vẫn còn đó. Vì nếu Ngài thật sự không còn, thì bạn đã không còn ở đây để nghe lời này. Lạy Chúa, con không cần Ngài làm phép lạ. Con chỉ cần biết rằng Ngài vẫn đang ngồi đây, cạnh trái tim mệt nhoài này. Con không đòi câu trả lời nữa, vì chỉ sự hiện diện của Ngài đã đủ để giữ linh hồn con không vỡ nát. Con không nghe tiếng Ngài, nhưng xin cho con biết rằng chính sự im lặng này là cách Ngài ôm con vào lòng. Và nếu ngày mai con vẫn chưa cảm nhận rõ, xin Ngài đừng rời đi.
ở lại với con trong thinh lặng, trong nước mắt, trong hơi thở con run rẩy. Con tin dù không thấy, con cảm dù không nghe, và con biết Ngài vẫn ở đây. Amen. Nếu bạn có một lời nguyện riêng, hãy để lại dưới phần bình luận. Chúng tôi rất vinh hạnh được hiệp ý cầu nguyện cùng bạn và nâng đỡ bạn bằng tình yêu từ thiên đàng. Nguyện ân sủng và bình an của Chúa luôn ở cùng bạn. Amen.